Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Vlog và mình là Văn Nóng Lazada. Thì đợt trước mình có làm một video về mua thử cái buji sấy 12V. Trước mình có làm video dùng thử và thử nghiệm rồi. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tháo thử cái buji sấy này và sử dụng nhé. Rồi, khi các bạn mua buji sấy 12V về, cái này thì các bạn có thể mua ở cửa hàng ô tô, cửa hàng đồ điện hoặc đồ điện tử, hoặc là như mình mình mua trên Lazada và trên đỏ Shopee thôi. Nó cũng khá là rẻ, chỉ có mười mấy nghìn một cái thôi các bạn, 17.000 hay sao á. Rồi, đây là khi các bạn mua về chúng ta sẽ có một cái buji sấy như này. Đó. Thực ra như này thì các bạn đã có thể sử dụng rồi, nhưng mà cần thiết là chúng ta sẽ phải tháo hẳn cái này ra, chúng ta chỉ lấy lõi thôi. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách tháo nhé, rất đơn giản thôi. Để tháo thì các bạn gỡ cho mình đầu tiên cái này ra này. Đó. Gỡ ra nhưng đừng có vứt đi nhá. Cái này để phần mai kia là các bạn kẹp dây điện chúng ta vẫn phải dùng lại cái này đó. Rồi tiếp theo là cái phần lõi này nữa này. Đây nó sẽ là hai cực này, đây một cực này và đây là một cực. Đó. Từ đây là cực dương, ở đây là cực âm này. Đó. Ok nhé, bây giờ mình sẽ tháo, mình dùng kim, mình vặn cái này ra. Đây. Cái này phải dùng hai kim với bạn đấy nghe bạn. Đó. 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 Các bạn thấy nó ra không? Đó là chúng ta tháo được cái phần này. Nhớ dùng hai kim nhá. Đó. Nó khá là chặt các bạn. Đó. Rồi các bạn thấy nó ra cái đầu này không? Rồi. Ta sẽ vặn hết cái này ra. Khá là chặt. Khá là chắc rồi anh em. Đó, các bạn hết cái này ra thôi. Rồi, chúng ta đã tách được cái phần này ra. Gồm có cái đầu này và cái đầu này. Đó. Rồi. Tiếp theo là mình sẽ vặn tiếp cả cái này. Đây nó có một cái đó. Trong này nó có một cái lõi nữa này. Vặn tiếp anh ạ. Đó. Ở đây nó vẫn có một cái lõi nữa này. Cái đầu này như kiểu đầu nhựa ấy. Đó. Rồi, có một cái đầu như này nữa này. Rồi. Đấy là chúng ta đã thấy phần lõi bên trong của nó rồi này. Cái này thì nó sẽ có một cái phần này nữa. Cái phần này thì chúng ta sẽ phải dùng búa chúng ta đập ra các bạn nhé. Cái này rút tay các bạn không thể rút được đâu. Bây giờ chỉ có đập ra thôi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ dùng kim hoặc là dùng búa. Đây, dùng cái này. Các bạn gõ vào đây. Hoặc là các bạn gõ ở đây xuống cũng được này. Đấy các bạn thấy nó bắt đầu nó lệch ra không? Đó. Mờ quá nhỉ. Đó, nó lệch ra này. Cái phần đen này, cái phần này nó hơi trắng trắng này. Đó. Như vậy nó ra lõi bên trong rồi. Đấy. Đấy rồi. Như vậy các bạn đã tách được cái buji sấy 12V ra. Nó sẽ có một cái phần lõi như này. Đó. Nếu mà để cả cái lõi này dùng thì nó sẽ bị tản nhiệt ra cái này khá là nhiều. Và nếu chúng ta dùng thì nó sẽ bị tức là cái nhiệt nó sẽ lan ra cái phần này mất. Và chúng ta, nếu mà các bạn chỉ cần sử dụng cái lõi này thôi để đốt nóng này, để mình có thể làm cái máy cắt thủy tinh, có cái đồng hỏa han ấy, các bạn chỉ cần lấy phần này thôi. Đó. Và đây mình cũng giới thiệu qua cho anh em nhìn bên trong của nó luôn. Đây, phần lõi trong này nó cũng đơn giản đây, nó có cái gì vàng vàng như này, kiểu như gì sao ấy.
Cái này rỉ. Ủa, nó rỉ các bạn, không phải thuốc đâu. Tại vì bên trong cái đầu này nó là cái đầu máy xo mà. Bên trong nó có lõi sợi máy xo ấy, chứ nó cũng chẳng có gì to tát đâu. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện thử cho anh em nhé. Rồi, có một cái lưu ý với cái buji sấy 12V này, mình nói lại thôi. Rất nhiều anh em mắc phải là khi mua cái, mình xem cái phần bình luận ở trên Shopee hay Lazada thì rất nhiều anh em mua về không sử dụng được. Tại vì sao? Ở đây thì người ta ghi là 12V nhưng mà rất nhiều anh em có lẽ là không tìm hiểu. Mà đây là một cái mình chưa tháo này, một cái mình tháo rồi đây. Các bạn, đây là cái lõi của cái buji sấy này. Cái này chỉ mới tháo hai cái đầu rồi thôi. Cái đầu này và cái đầu khoen của nó. Rồi. Đây nhá. 12V nhưng mà các bạn sẽ phải sử dụng 12V nhưng mà dòng cao. Ví dụ đây mình có một cái nguồn 12V của TP-Link này. Cái này thì của nó chỉ có 1A thôi. Dùng cái này thì thực ra là đốt nóng được, nhưng mà thời gian đốt nóng nó sẽ rất là lâu, có khi nửa tiếng nó mới nóng đỏ lên. Còn đối với chúng ta thì có thể sử dụng những cái nguồn tổ ong, hoặc đơn giản nhất thì các bạn có thể kiếm những cái nguồn máy tính như này. Nguồn này là nguồn máy tính các bạn, nguồn CPU đó. Nguồn này là bao nhiêu watt nhỉ? Nguồn này là 450W nha. Dòng của nó ra tới 12V là 18A cơ. Rồi, bây giờ mình sẽ thử cho anh em xem cái này nó nóng đỏ như nào. Đây, các bạn sử dụng cái nguồn này thì các bạn chỉ cần chập một cái dây màu xanh lá ở trên này. Dây xanh lá này. Đây mình chập với một cái dây đen này. Rồi các bạn cắm nguồn điện bình thường thôi. Đấy, là quạt nó quay này. Đó. Rồi, bây giờ thì thử thôi. Dây màu vàng ở trên này nhá. Đây là cái chấu ổ cứng này. Các bạn lấy cho mình cái đầu vàng, một cái đầu đen. Ở đây mình đấu sẵn cái đầu kẹp cá sấu rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử. Phần ở đây, một cái phần ở đây. Đó. Rồi. Các bạn lưu ý là chúng ta kẹp phần này vào cái phần bắt đầu cái phần nó nhọn nhọn lên nhá. Các bạn đừng có kẹp vào đây nó chập nguồn đấy các bạn. Mình phải nhắc lại cho anh em một chút để anh em không biết. Ví dụ với cái này, khi các bạn chưa bung người ra thì các bạn kẹp cho mình một vào đây và một là vào đây. Còn nhưng mà nếu mà các bạn đã tháo này ra rồi, chỗ này đang nóng, thì các bạn kẹp vào đây hoặc là vào đây nhá, không được kẹp vào đây nhá. Chỗ này nó cùng liền với nhau, nó cháy nguồn đó. Rất nhiều anh em không biết bị cháy nguồn. Đó, mình nói rất kỹ. Giờ chúng ta sẽ thử này, nó đang nóng mà. Đây các bạn xem này. Chỉ sau chưa đầy một tí thôi là các bạn sẽ thấy nó nóng đỏ lên này. Mình tắt đèn cho anh em sẽ thấy nó đỏ lên này. Đấy, nó đỏ lên này. Nó đỏ lừ lên. Đó. Rất khiếp luôn anh em ạ. Đó. Bốc khói này. Nó bốc khói luôn này. Đó. Chúng ta tháo ra như này thì dùng nó sẽ nhiệt nó không bị tỏa bớt ra đây. Và các bạn có thể sử dụng tối đa cái đầu nóng ở trên cái đầu phần phía trước này. Phần này của nó rất là nóng luôn. Đó. Bốc khói này. Còn nếu bình thường nhá, nếu các bạn, bây giờ mình cắm điện là cái nguồn này đã. Rồi. Còn nếu các bạn dùng như này thì các bạn kẹp cho mình một đầu vào đây. Đấy. Còn đầu còn lại thì các bạn dí vào cực này. Dí vào từ cái phần này đến phần này là được nhá. Đây, cả cái này sẽ là một cái phần cực của nó. Cắm vào kiểu này thì rất là lâu luôn các bạn. Nó cũng nóng đỏ nhưng mà thời gian nóng sẽ rất là lâu. Đấy anh em thấy không? Nóng đỏ lên rồi. Gần 1 phút cơ mới đỏ được. Đó. Anh em xem này, cháy luôn cái vết bàn này, tôi chết tôi rồi, cháy cái vết bàn này làm sao bây giờ? Đen xì luôn bàn rồi này. Mèn ơi. Đã như bàn thành cái vết này không ạ? Rồi, như vậy thì trong video ngày nay thì mình cũng đã bung thử cho anh em xem một cái buji sấy 12V.
Đó, vi sấy 12V. Bên trong của nó thì ra nó chỉ có một cái lõi này thôi, có phần hai phần cực này. Rồi, và những cái này